Trời. Avatar mà cũng trùng nữa thôi bồ. Để cái mặt mình lên là khỏi trùng nha. Mình ở Định Quán Đồng Nai. Mình nhận cọc trước thôi mà bạn. Thì mấy bạn kia cọc hết rồi đó, có chủ hết rồi, vẫn nằm đây là biết là phải chờ ngày mới bắt được mà, mới đem về nuôi được mà. Chứ tụi kia có chủ hết rồi, còn 3 đứa này thôi nè. Nó vẫn nằm đây là chứng tỏ là chưa tới ngày bắt. Có ship Hà Nội bạn, ở đây có một bé về Hà Nội này. Bé xám này về Hà Nội này. Nếu mà về Hà Nội chung thì về cho vui, có 2 đứa chơi với nhau. Hai ca rưỡi một bé bạn, mình còn 3 bé này. Cái, đực, cái. Bé sọc nâu này hả bạn? 2 ca rưỡi. 2 ca rưỡi. 2 ca rưỡi luôn, 3 đứa này đều 2 ca rưỡi một bé. Thuần chủng nha. Không có lai mèo ta đâu. Tại nhà mình không có nuôi con mèo ta nào hết, với lại nuôi kín mà. Dạ bé xám 2 ca rưỡi bạn. Xám này, ú nu à. Xám cái nha. Béo lắm. Con này là sinh ngày 29 tháng 8 nè, con này sinh ngày 6 tháng 9 mà nó còn muốn to hơn con này luôn. Quay mặt bé nào bạn? Không, mèo em nuôi bằng tiền em bán chứ em không có cho nên đừng có xin. Anh xin mấy bé mèo ta nhà người ta nuôi xong rồi người ta cho đó thì xin được. Trắng đâu. Mặt nó đang ghẻ nha. Vài bữa nó khỏi thì nó mới đẹp lại. Nó đang lát sữa. Nấm sữa bạn. Dạ 2 cá rưỡi bạn. Mình còn bé này. Cái nha. Cái 2 cá rưỡi. Đực 2 cá rưỡi. Cái 2 cá rưỡi. Xám hả? Bé xám này hả? Hai củ rưỡi bạn. Mình còn 3 đứa thôi. Mấy đứa kia có chủ hết rồi. Nó có cọc hết rồi. Còn 3 đứa này thôi. Tappy hả? Đây à. Tappy 2 cá rưỡi. Nằm kế bên con chị lấy là con nào ta? Mấy phía trên nữa hả? Còn 3 đứa thôi. 1, 2, 3 bạn con thích đứa nào thôi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Còn 3 đứa này thôi. Mấy đứa kia có chủ hết rồi. Anh Duy ơi, em cũng đang đếm số nè. Anh nói 1, 2, 3. Anh lấy đứa nào rồi anh gửi cọc cho em là ok mà. Tại em giới thiệu nãy giờ không thấy anh nói con nào hết. Dạ 2 cá rưỡi bé cái xám xanh nè. Tappy đực 2 cá rưỡi. Silver Tappy cái 2 cá rưỡi bạn. Còn 3 bé thôi. À ý bạn kia hỏi con này cái gì? Con này 4 cá rưỡi người ta có chủ rồi. Người ta cọc rồi á.
Cái này cái nè, 2,5 k nè, đực 2,5 k nè, cái 2,5 k nè. Không ai bán mình con sám xanh này 2,5 k thôi, tại nó không có ghẻ. Chứ mấy đứa này bốc lên bốc xuống tội nghiệp nó quá, bị ghẻ. Thế giờ nói còn bé sám xanh thôi cho đỡ tội hai đứa kia.